Trong cuộc sống, ai trong chúng ta cũng từng trải qua những khoảnh khắc nóng giận. Đó là những lúc mà cảm xúc trở nên khó kiểm soát và chúng ta có thể nói hoặc làm những điều mà bản thân sau này hối tiếc. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi rằng khi nóng giận, bạn thực sự biến đổi như thế nào? Tâm trí của chúng ta có thể bị mù quáng bởi cơn giận dữ, biến con người bình thường trở thành những người mà chính họ cũng không nhận ra. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cảm xúc này, cơn nóng giận và cách nó ảnh hưởng đến hành vi và tâm lý của mỗi người. Liệu có phải chúng ta đang vô tình để cơn giận điều khiển cuộc sống của mình? Và làm sao để có thể kiểm soát nó trước khi nó biến chúng ta thành những phiên bản tồi tệ của chính mình? Hãy cùng khám phá những bài học quý giá từ triết lý cổ nhân, những người đã dành cả đời để nghiên cứu về bản chất con người và cách chế ngự cảm xúc. Những triết lý này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản thân, mà còn là chìa khóa để xây dựng một cuộc sống thanh thản, biết kiểm soát và vượt qua những khoảnh khắc khó khăn trong cuộc sống. Tức giận. Cổ nhân từng dạy rằng, chỉ cần tức giận là bạn đã thua rồi. Người không kiểm soát được cảm xúc cũng đồng nghĩa với việc không tự chủ được cuộc đời mình. Nhà lãnh đạo quân sự lừng danh Napoleon từng nói, một người có thể kiểm soát được cảm xúc của mình thì còn vĩ đại hơn một vị tướng có thể hạ gục một thành trì. Nếu muốn đạt được thành tựu lớn lao, trước tiên chúng ta phải học cách kiểm soát cảm xúc của mình. Tuy nhiên, điều này không hề dễ dàng. Nhiều người, dù đã trải qua nhiều sóng gió, nhưng khi gặp điều gì đó khiến họ khó chịu, họ cũng không thể giữ được bình tĩnh, từ cãi vã, chửi mắng, đến thậm chí động tay động chân, gây ra những hậu quả nghiêm trọng. Khi chúng ta tức giận, ngọn lửa vô minh trong lòng sẽ bùng cháy, và từ đó chúng ta mất đi lý trí. Người không làm chủ được cảm xúc của mình sẽ mãi mãi không làm chủ được cuộc đời, dễ rơi vào vòng xoáy của sự chìm đắm và tổn hại. Ví dụ điển hình là Trương Phi trong thời Tam Quốc. Khi hay tin Quan Vũ, người anh em thân thiết của ông, bị hại, Trương Phi không kìm nén được nỗi buồn và tức giận, dẫn đến việc ông uống rượu, mất kiểm soát và sát hại binh lính. Cuối cùng, chính thuộc hạ của ông, Phạm Cương và Trương Đạt, đã ra tay sát hại ông trong lúc ông đang say ngủ. Câu chuyện của Trương Phi cho thấy, người không kiềm chế được tính khí của mình thì dù có tài năng đến đâu cũng không thể đạt được kết cục tốt đẹp. Những người như Trương Phi thường mang theo năng lượng tiêu cực, ảnh hưởng xấu đến các mối quan hệ và công việc của họ. The Godfather có một câu thoại rất nổi tiếng. Đừng bao giờ để bất kỳ ai ngoài gia đình biết bạn nghĩ gì. Những người dễ dao động, dễ bộc phát cảm xúc, thường thiếu sự khôn ngoan và dễ gặp tai ương. Ngoài ra, tức giận còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe. Trong y học cổ truyền, người ta cho rằng mọi bệnh tật đều bắt nguồn từ sự tức giận. Nó không chỉ hại gan, phổi, mà còn gây tổn thương tim mạch và mạch máu não. Khi chúng ta tức giận, thực tế là chúng ta đang tự tạo ra những hậu quả xấu cho cuộc sống của mình. Tức giận là một trong những cảm xúc nguy hiểm nhất, và chúng ta cần học cách kiềm chế nó. Trong thế giới đầy biến động, mỗi ngày có thể mang đến những thử thách, nhưng việc giữ lòng mình bình thản như một chiếc thuyền không lặng lẽ trôi giữa dòng đời là một nghệ thuật sống cao quý. Nếu bạn ngồi trên một chiếc thuyền và trước mặt là một chiếc thuyền khác, người trên chiếc thuyền đó không điều khiển thuyền một cách thích hợp, làm cho thuyền của bạn bị đâm vào nhau. Lúc đó, bạn có thể sẽ cảm thấy tức giận. Nhưng nếu trên chiếc thuyền đó không có người, chỉ là một con thuyền trôi dạt, bạn có còn tức giận không? Căn bệnh thường gặp của con người là quá chấp vào cái tôi, quá coi trọng bản thân. Khi coi mình là quan trọng quá mức, dễ nảy sinh tranh chấp với người khác. Nếu có tâm thái như thuyền không, bạn sẽ giảm thiểu được sự tranh cãi và cảm thấy ít tức giận hơn. Trong cuộc sống, nhiều vấn đề không thể được giải quyết chỉ bằng sự tức giận. Hạ thấp cái tôi và không coi mình là quá quan trọng thì sẽ dễ dàng hóa giải mâu thuẫn. Trang Tử trong các câu chuyện ngụ ngôn đã kể về những người có hình dạng không giống người thường. Trong số đó có những người bị tàn tật bẩm sinh hoặc bị hình phạt làm mất đi tay chân. Từ vẻ ngoài, họ khác biệt với người thường. Nhưng trong số họ, người vẫn có hoài bão, lý tưởng và sống rất vui vẻ, thành công, xứng danh kỳ nhân dị sĩ. Ví dụ, có một người tên là Trơ. Hai vai của ông ta cao hơn đỉnh đầu, đầu cúi thấp xuống đến rốn, búi tóc vốn búi phía sau lại chồng ngược lên trời. Ngũ tạng lục phủ bị ép ra sau lưng, ông ta bị gù lưng.
hai chân mọc ở hai bên sườn. Trang tử mô tả Trơ không chỉ xấu xí mà còn có phần dữ tợn, trông giống một con quái vật. Tuy nhiên, Trơ sống ra sao? Ông ta làm nghề vá may, giặt quần áo cho người khác, đủ để nuôi sống bản thân và còn có thể làm thêm việc khác như xay thóc, sàng gạo cho người khác. Tiền kiếm được đủ nuôi sống 10 người. Trang tử cho rằng người tàn tật bẩm sinh như Trơ chỉ cần tự làm lấy vẫn có thể sống vui vẻ và tận hưởng cuộc đời. Trang tử cũng kể về một người tên là Ai Đà Tha, cũng là người xấu xí, nhưng lại có sức hấp dẫn kỳ diệu. Những người đàn ông ở cùng ông một thời gian sẽ cảm thấy lưu luyến vì đức hạnh của ông, không muốn rời xa. Phụ nữ gặp ông thì về nhà nói với cha mẹ rằng gả cho ông làm thiếp còn hơn gả cho người khác làm chính thê. Trang tử cho rằng trên thế giới có những người như vậy, ngoại hình có thể rất bình thường hoặc xấu xí, nhưng nội tâm có sức mạnh nhân cách, có thể thu hút người khác. Sức mạnh chân chính của một người không biểu hiện ở tài hoa hay kỹ xảo rực rỡ, mà là ở sự hòa ái và sự kiên định. Trang tử lấy người khuyết tật bẩm sinh và người có thân thể không vẹn toàn để ví dụ về cuộc đời. Con người thường gặp hai loại thử thách: bẩm sinh không đầy đủ và hậu thiên không thuận lợi. Không phải ai cũng lớn lên trong môi trường tốt, đại đa số đều xuất thân từ gia đình bình thường hoặc thậm chí là bần hàn. Mỗi người có thiên phú khác nhau, khác biệt về ngoại hình và trí lực, và trong hành trình cuộc đời, hầu như ai cũng phải đối mặt với những khó khăn. Vì vậy, khi gặp khó khăn, việc tức giận và oán trách không có ích gì. Thay vào đó, hãy học trí huệ của Trang tử, tích lũy kiến thức và đức hạnh, xây dựng con đường của riêng mình mà không tức giận. Trang tử nói rằng mỗi người có con đường riêng để đi. Ví dụ như gà rừng trong núi tìm mồi rất khó, phải đi 10 bước mới tìm được một con sâu, đi 100 bước mới tìm được một giọt nước. Nhưng nó vẫn không muốn bị nhốt trong lồng, vì trong lồng dù không lo ăn uống và lông mượt mà, nhưng mất đi tự do thì chẳng vui vẻ gì. Cuộc đời cũng vậy, tự do và vui vẻ quan trọng hơn thành công rất nhiều. Một thiền sư thấy ngư phủ thả lưới, một con cá vùng vẫy thoát ra khỏi lưới. Thiền sư vui mừng kêu lên, vì con cá thoát khỏi lưới giống như con người thoát khỏi cạm bẫy của thế gian để được tự do. Trang tử kể câu chuyện về lỗ hầu nuôi chim ở ngoại thành nước Lỗ. Một con chim biển rất lớn bay đến và quốc quân nước Lỗ rất vui mừng, cung kính rước chim biển vào trong thái miếu, tổ chức lễ tấu nhạc cửu thiêu và chuẩn bị rượu ngon, mổ dê bò cho chim ăn. Nhưng chim biển lại không ăn uống, vẫn u uất như thế suốt 3 ngày. Cuối cùng, chim biển bay lên trời và chết, từ chối bị trói buộc trong lòng. Kỳ thực, khi nội tâm bạn rất mạnh mẽ, tất cả các sự việc sẽ trở nên nhỏ bé. Chúng ta nên thay đổi tâm cảnh và suy nghĩ, có thể sẽ thấy thế giới thay đổi rất nhiều. Tức giận giống như hòn than nóng, bạn muốn ném vào người khác, nhưng chính bạn là người bị cháy đầu tiên. Yêu thương những người đối xử tốt với mình là dễ, nhưng bao dung với những người không tốt với mình mới là khó, và không phải ai cũng làm được. Cuộc sống không phải lúc nào cũng trôi chảy, chỉ có tình yêu thương và sự đoàn kết mới giúp chúng ta vượt qua va chạm và xích mích trong cuộc sống. Chính vì lý do đó mà Đức Phật Từ Bi đã ban tặng cho nhân loại một món quà quý giá, đó chính là sự tha thứ, hay còn gọi là lòng khoan dung. Sự tha thứ không chỉ là một phần của lòng từ bi mà còn là tài sản vô giá trong mọi mối quan hệ. Lấy đức báo oán và cảm hóa bằng sự bao dung là nguyên nhân khiến mối quan hệ giữa hai nước Lương và Sở trở nên tốt đẹp. Tại biên giới giữa nước Lương và nước Sở, quân lính của hai nước đều trồng dưa nhưng cách chăm sóc khác nhau. Quân lính nước Lương chăm sóc ruộng dưa thường xuyên nên dưa phát triển rất tốt. Ngược lại, quân lính nước Sở ít chăm sóc ruộng dừa khiến dưa chậm phát triển. Huyện lệnh nước Sở thấy vậy đã tức giận và trách mắng quân lính, dẫn đến việc quân lính nước Sở ghen tị và lén lút phá hoại ruộng dưa của nước Lương. Khi quân lính nước Lương phát hiện, họ muốn trả thù bằng cách phá hoại ruộng dưa của nước Sở. Tuy nhiên, Tống Tự, huyện lệnh biên giới của nước Lương, đã phản đối kế hoạch đó. Ông cho rằng trả thù chỉ làm gia tăng thù hận và hẹp hòi. Thay vào đó, ông quyết định mỗi đêm âm thầm tưới nước cho ruộng dưa của nước Sở mà không để cho họ biết. Sáng hôm sau, quân lính nước Sở thấy ruộng dưa của họ phát triển rất tốt và phát hiện ra rằng quân lính nước Lương đã giúp đỡ họ. Huyện lệnh nước Sở, sau khi biết chuyện, cảm thấy rất vui và báo cáo cho vua nước Sở.
Vua nước Sở cảm thấy xấu hổ và đỏ mặt và quyết định gửi lễ vật đến tạ lỗi với Tống Tự, Lựu, đồng thời xin được kết giao với nước Lương. Kể từ đó, mối quan hệ giữa hai nước trở nên tốt đẹp. Câu chuyện tiếp theo là về một lão tiều phu nghèo trong một làng quê. Khi các quan viên đến thu thuế, lão khóc lóc van xin được khất đến kỳ sau. Vị quan viên giận dữ, định chém lão để làm gương cho dân chúng. Trước cái chết, lão tiều phu bình tĩnh và nói rằng, trước đây vì giận dữ nhất thời, lão đã sống cô độc suốt 30 năm qua. Lão nhận ra rằng khi giận dữ, không nên hành động gì cả, vì cái chết là hình phạt cuối cùng cho sự giận dữ của mình. Lão tiều phu nhắm mắt yên bình chờ cái chết, nhưng vị quan viên đã quyết định tha cho lão. Khi về nhà, vị quan viên thấy cảnh tượng đau lòng. Vợ ông đang ôm một người đàn ông trên giường. Giận dữ, ông muốn chém đôi gian phu và dâm phụ này, nhưng câu nói của lão tiều phu lúc giận dữ không nên làm gì cả vang lên trong đầu ông. Ông kiềm chế cơn giận, và khi tiếp cận gần hơn, ông nhận ra rằng người đàn ông đó chính là con trai của ông, đang mặc đồ của ông. Ông cảm thấy may mắn vì sự giận dữ của mình có thể đã lấy đi 2 mạng người mà ông yêu quý nhất. Sau kỳ sưu thuế, lão tiều phu thấy vị quan viên đến và cảm ơn vì đã tha cho mình. Lão nói rằng nhờ có sự tha thứ của quan viên mà lão đã đủ tiền để trả hết nợ nần. Vị quan viên vui vẻ vì đã nhận ra giá trị của lòng khoan dung. Nếu nước Lương không dùng lòng từ bi để âm thầm tưới ruộng dưa cho nước Sở, có lẽ hai nước đã rơi vào chiến tranh. Nếu vị quan viên không khoan dung với vợ, có thể ông đã giết nhầm 2 mạng người mà ông yêu quý. Đức Phật dạy rằng, giữ sự tức giận giống như cầm một hòn than nóng với ý định ném nó vào người khác, nhưng chính bạn mới là người đầu tiên bị cháy. Sự khoan dung không chỉ mang lại hòa bình và cảm hóa kẻ xấu, mà còn giúp bản thân bạn đạt được sự bình an trong tâm hồn. Trong sự khoan dung, ẩn chứa quy luật nhân quả sâu sắc. Khi bạn khoan dung với người khác, bạn cũng đang gieo mầm phúc lành cho chính mình. Ngược lại, người nuôi dưỡng lòng thù hận chỉ tự chuốc lấy khổ đau. Khi người khác đánh bạn, việc trả thù chỉ khiến vết thương của bạn khó lành. Hãy khoan dung và buông xả để tâm nhẹ nhàng và tìm được giá trị hạnh phúc thật sự. Nhịn cơn tức giận một lúc, tránh được mối lo trăm ngày. Trong sách Tăng Quảng Hiền Văn có câu, nhẫn đắc nhất thì chi khí miễn đắc bách nhật chi ưu. Tức là nhẫn nại trong một khoảnh khắc có thể giúp bạn tránh được nỗi lo kéo dài cả trăm ngày. Dù vấn đề hôm nay có lớn đến đâu, ngày mai cũng sẽ trở thành chuyện cũ. Thực tế cho thấy, dù tình hình năm nay có trầm trọng đến đâu, đến năm sau cũng sẽ trở thành quá khứ. Khi cảm xúc lắng xuống, những biến cố tưởng chừng như lớn lao sẽ trở thành những câu chuyện kể. Một người nếu có thể kiểm soát được cảm xúc của mình sẽ dễ dàng giải quyết vấn đề, dù khó khăn đến đâu cũng sẽ trở nên đơn giản hơn. Trong sách Thái Căn Đàm viết rằng, tính táo tâm thô giả nhất sự vô thành tâm hỏa khí bình giả, bách phúc tự tập. Có nghĩa là người hấp tấp, nóng nảy sẽ rất khó đạt được thành tựu. Ngược lại, người ôn hòa, điềm đạm và thái độ ổn định sẽ tự nhiên nhận được phúc lành. Nóng giận và ngu dốt thường đi cùng nhau. Khi lửa giận nổi lên, con người dễ dàng hành động ngốc nghếch. Người sống mà luôn bị cảm xúc chi phối sẽ trở thành nô lệ cho cảm xúc suốt đời. Ngược lại, người ôn hòa có thể duy trì lý trí và kiểm soát cảm xúc của bản thân, sẽ tránh được những cạm bẫy và họa nạn do cảm xúc gây ra. Nhà triết học nổi tiếng Hy Lạp Aesop từng nói rằng, cơn tức giận thường mang theo sự trừng phạt của chính nó. Khi sự tức giận tấn công nội tâm một người, tai họa cũng sắp đến với người ấy. Vì tức giận khiến họ đánh mất lý trí và các quyết định đưa ra lúc đó thường là sai lầm. Hoàng đế Napoleon, dù là một vị tướng tài ba, cũng nổi tiếng vì không kiểm soát được cảm xúc và cơn nóng giận của bản thân. Có người từng đùa rằng một người có thể kiểm soát tốt cảm xúc của mình còn vĩ đại hơn một vị tướng có thể hạ gục cả một thành phố. Nóng giận là điều ai cũng có và để nó phát ra là bản năng. Tuy nhiên, kiềm chế nó mới là bản lĩnh thực sự. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, việc nổi giận đều sẽ gây tổn hại cho bản thân. Tại công ty, một người nổi giận với ông chủ có thể mất việc. Cáu kỉnh với đồng nghiệp có thể khiến họ xa lánh. Nổi giận với khách hàng có thể mất đi lợi ích. Và nổi giận với người thân có thể làm không khí gia đình trở nên ngột ngạt. Do đó, trong mọi tình huống, con người cần học cách bình tĩnh và kiềm chế bản thân. Tính khí tốt là tài phú của con người. Một người có thể tu dưỡng tính khí tốt sẽ tự nhiên có được phúc khí.
Có một câu chuyện cổ Tây Tạng như sau. Xưa có một người tên là Ái Địa Ba. Mỗi khi tức giận vì tranh chấp với ai đó, Ái Địa Ba thường chạy quanh đất đai của mình 3 vòng. Những người khác hỏi lý do, nhưng anh không trả lời. Mỗi lần như vậy, Ái Địa Ba lại càng chăm chỉ làm việc và đất đai của anh ngày càng mở rộng. Dù vậy, anh vẫn duy trì thói quen này cho đến khi già. Một ngày nọ, khi tóc đã bạc, Ái Địa Ba lại nổi cơn thịnh nộ và chạy quanh đất đai 3 vòng. Cháu trai của ông thấy vậy liền hỏi tại sao ông vẫn làm như vậy khi đã trở nên giàu có. Ái Địa Ba đáp rằng, lúc trẻ, mỗi khi tức giận, ông chạy quanh ruộng đất và nghĩ rằng nhà cửa của mình còn nhỏ, không đáng để tức giận người khác. Khi ông lớn tuổi, ruộng đất đã lớn, ông cũng suy nghĩ rằng mình không cần phải so đo tính toán với người khác nữa. Nhờ vậy, cơn tức giận nhanh chóng tan biến. Con người sống trên đời không thể lúc nào cũng đạt được điều mình mong muốn. Cuộc đời phần lớn là những điều không như ý. Sự khác biệt giữa người là có thể kiểm soát được cảm xúc của bản thân hay không. Người biết khắc chế những suy nghĩ xấu như nóng giận, ghen ghét, kiêu ngạo sẽ đạt được thành quả xứng đáng. Thất phu nóng giận như hồ dữ, người mạnh tĩnh lặng như nước sâu. Người mạnh mẽ thực sự thường là người đã trải qua nhiều thử thách và khó khăn, hiểu được sự gian khổ và cảnh ngộ trong cuộc sống. Dù gặp phải hoàn cảnh nào, họ vẫn có thể giữ vững sự kiên cường và trí tuệ. Thông thường, những người yếu đuối thường dễ dàng nổi giận như cọp dữ, trong khi người mạnh mẽ lại giữ được sự bình tĩnh và trầm tĩnh như nước sâu. Những người có tâm không tĩnh, dù là chuyện nhỏ nhặt cũng có thể bị phóng đại và tạo thành sóng gió. Người có nội tâm yếu đuối thường thiếu cảm giác an toàn, dễ bị ảnh hưởng bởi ý kiến và lời nói của người khác, từ đó làm suy giảm khả năng phán đoán độc lập và dễ bị dao động. Vậy làm thế nào để trở thành người có nội tâm mạnh mẽ? Một người có nội tâm vững vàng sẽ sở hữu những phẩm chất sau. 1. Kỷ luật cao và sự tự tin. Kỷ luật là khả năng tự quản lý và tự kiềm chế bản thân. Một người có kỷ luật cao sẽ có khả năng kiểm soát cuộc sống theo một lịch trình nghiêm ngặt, từ đó bồi đắp sự tự tin. Sự tự tin không chỉ đến từ việc tin vào khả năng của bản thân mà còn từ việc liên tục học hỏi và cải thiện. Người tự tin, dù gặp khó khăn, vẫn sẽ tiến bước với lòng tin và sự tích cực. 2. Khả năng tự trào lộng bản thân. Trong cuộc sống sẽ có nhiều người phê phán và bàn luận về bạn. Một người biết tự trào lộng bản thân có thể tự cười mình và không bị ảnh hưởng bởi những lời chỉ trích. Đây là một cách giao tiếp và là dấu hiệu của sự trưởng thành, giúp bạn duy trì sự bình tĩnh và tự tin trong mọi tình huống. 3. Kinh qua sự tuyệt vọng. Sự tuyệt vọng có thể tạo ra sự cô đơn và thử thách, nhưng cũng giúp bạn trở nên kiên cường hơn. Những người đã trải qua nỗi tuyệt vọng thường có khả năng hiểu rõ hơn về bản thân và cuộc sống. Việc đối mặt và vượt qua sự tuyệt vọng giúp bạn phát triển sự dũng cảm và sức mạnh tinh thần, không để nó nuốt chửng bạn mà dùng nó để đẩy lùi bóng tối và chào đón ánh sáng. 4. Khả năng cô độc và sống một mình. Sống một mình và chịu đựng sự cô đơn không giống như giao tiếp. Một người có thể chịu đựng sự cô đơn thường có sự vững vàng nội tâm và khả năng tự chăm sóc bản thân. Cô đơn không phải là điều đáng sợ, mà là cơ hội để khám phá và yêu thương chính mình. Khi bạn học được cách yêu chính mình, bạn sẽ dễ dàng yêu người khác và có khả năng đối mặt với nghịch cảnh và sống hòa hợp với người khác. Suy ngẫm và mở rộng tầm nhìn. Cuộc sống là một hành trình dài và không phải lúc nào cũng như ý. Một người trưởng thành sẽ học cách thích ứng và tìm thấy niềm vui trong những khoảnh khắc ở một mình. Từ đó phát triển năng lực phán đoán độc lập và một tâm hồn rộng mở. Nếu chỉ biết so đo tính toán, bạn sẽ sớm bị tính toán bởi người đời. Cuộc đời giống như việc lái một chiếc xe. Khi bạn đi xa hơn người khác 30 km, bạn sẽ trải nghiệm những cảm nhận và hiểu biết mà người khác không có. Tương tự, cuộc đời như lái một chiếc máy bay. Khi bạn bay cao hơn người khác 90 km, bạn sẽ thấy cảnh quan hùng vĩ mà người khác không thể thấy. Điều này có nghĩa là khi bạn theo đuổi một viễn cảnh cao cả hơn, bạn không cần phải bận tâm đến những ánh mắt hạn hẹp của người xung quanh. Mọi chuyện sẽ trôi qua như gió thoảng mây bay, không thể ảnh hưởng đến bạn. Phía sau bầu trời rộng lớn là sự vượt thoát khỏi những ràng buộc của tư tưởng hẹp hòi và những hạn chế của chủ nghĩa hình thức. Để đạt được điều này, cần có một tín ngưỡng chân chính vì cuộc đời thực sự quá ngắn ngủi. Dù bạn ôm giữ những gì đi nữa, cuối cùng bạn vẫn cần có một tín ngưỡng chân chính trong thời đại này. Mỗi người đều có tín ngưỡng của riêng mình,
Nhưng nó chỉ thực sự có giá trị khi dạy con người sống thiện tâm, trân trọng và tôn vinh sự sống. Tín ngưỡng của mỗi người cần được tìm hiểu kỹ lưỡng trước khi tin theo. Nếu chỉ vì mưu sinh, danh lợi hoặc địa vị mà theo đuổi tín ngưỡng, thì tín ngưỡng đó chỉ là một công cụ dẫn đến diệt vong. Sự khác biệt giữa trí huệ và chân lý là rất lớn. Hãy học cách khao khát chân lý. Điều này vượt xa cả việc theo đuổi trí tuệ. Chân lý có thể giúp con người có trí huệ để đối xử tốt với mọi vật, khoan dung trong các mối quan hệ phức tạp và kiên định niềm tin khi đối diện với thử thách. Khi bạn có thể đối diện với sự tăm tối trong nhân tính và bi kịch của thế gian mà vẫn giữ được trái tim thiện lương và tinh khôi, bạn sẽ có thể sống bình an và hạnh phúc. Hãy là chính mình. Đừng mong muốn lấy lòng tất cả mọi người. Nếu bạn không thể làm điều này ngay bây giờ, thì tương lai bạn cũng sẽ không thể. Con người không thể hoàn thiện được tất cả. Cuộc đời của bạn không cần phải sống dựa vào lời nói của người khác. Còn nhiều việc quan trọng đang chờ bạn thực hiện. Những người có nội tâm mạnh mẽ rất ít khi để ý đến ý kiến của người khác, dù đó là người quen hay người lạ. Họ giống như những người tích cực lạc quan, không quan tâm đến thông tin tiêu cực. Nếu thấy chúng, họ sẽ nhanh chóng bỏ qua hoặc làm cho nó biến mất, vì họ hiểu rõ mục tiêu và điều mình theo đuổi. Khi gặp chướng ngại, họ tìm cách vượt qua. Khi đối diện với trắc trở, họ không dễ dàng từ bỏ hay gục ngã. Khắc phục khó khăn sẽ giúp bạn có thêm sức mạnh. Giải quyết vấn đề sẽ mang lại trí huệ. Ra khỏi bóng tối sẽ giúp bạn nhìn thấy ánh sáng của niềm tin và hy vọng. Đối với những người có nội tâm mạnh mẽ, những thử thách này chỉ là những bước đi cần thiết trong cuộc đời mà thôi. Không oán không hận. Người không oán hận là người đạt đến cảnh giới từ bi. Trong xã hội, những người không thể buông bỏ oán hận thường gặp khó khăn trong việc làm được việc lớn và sống vui vẻ. Những người thản nhiên khi bị nhục mạ có thể thuộc hai kiểu. Một là người có ý chí yếu, sống tạm bợ và chỉ biết hưởng lạc. Hai là người có chí hướng cao xa, biết tha thứ, có lòng khoan dung rộng lượng. Những người này nhìn xa trông rộng, có khí tiết và trí tuệ hơn người thường. Họ không chỉ nhẫn nhịn điều khó nhẫn, mà còn có thể tha thứ cho điều người khác khó tha thứ. Những người bình thường thấy nhục thì ôm hận, trả thù hay tranh cãi. Tuy nhiên, người xưa cho rằng đây không phải là dũng khí của bậc trí thức. Một đời người cần học được chữ tha thứ. Khổng Tử đã viết: Ngô đạo nhất dĩ quán chi, tức là đạo của ta chỉ có một gốc nhưng xuyên suốt. Tăng Tử cũng viết: Phu tử chi đạo trung thứ nhi dĩ, tức là đạo của Khổng Tử dạy chung và tha thứ. Người xưa chú trọng vào việc tu dưỡng bản thân và dùng lòng khoan dung để lượng thứ cho khuyết điểm của người khác. Điều này không chỉ nâng cao đức hạnh của bản thân mà còn có thể cảm hóa người khác. Học trò của Khổng Tử, Tử Cống, từng hỏi ông về một chữ có thể làm nguyên tắc sống cả đời. Khổng Tử trả lời đó chính là chữ tha thứ. Học trò khác, Nhan Hồi, cũng nói: Nhân thiện ngã, ngã diệt thiện chi. Nhân bất thiện ngã, ngã diệt thiện chi. Có nghĩa là người thiện lương đối với tôi thì tôi cũng đối xử thiện lương với họ. Còn người bất thiện với tôi thì tôi cũng giữ lòng thiện đối với họ. Tha thứ là cách hóa giải ác duyên. Xưa kia có một vị hòa thượng đến thăm một gia đình giàu có trong lúc trời mưa tầm tã. Vị hòa thượng xin phép được nghỉ lại một đêm tại nhà của phú hộ, nhưng chủ nhà nhất quyết không cho phép. Vì vậy, hòa thượng đành nằm ngủ ngoài hiên, chịu đói và bị lạnh. Sáng hôm sau, khi người quản gia mở cổng, thấy hòa thượng toàn thân ướt đẫm và run rẩy vì lạnh, ông liền vội vã rời đi. Nhiều năm sau, vị hòa thượng trở thành sư trụ trì của một ngôi chùa lớn. Khi vợ của vị phú hộ đến chùa để bái lễ, bà nhìn thấy tên chồng mình được khắc trên một tấm bảng treo nơi cửa ra vào. Bà rất ngạc nhiên và tiến đến hỏi một hòa thượng về nguyên do. Hòa thượng giải thích rằng vì chủ nhà trước đây không bố thí cho tăng nhân nên sư trụ trì đã ghi lại tên ông ấy trên bảng. Và mỗi ngày tụng kinh niệm Phật, ngài cầu nguyện cho gia đình họ bình an nhằm hóa giải ác duyên. Sau khi nghe những lời này, người vợ phú hộ rất cảm động. Bà về nhà kể lại toàn bộ câu chuyện cho chồng. Vị phú hộ nghe xong cảm thấy hối hận sâu sắc, liền tự mình đến chùa dâng hương tạ ơn sư trụ trì. Từ đó, gia đình phú hộ tình nguyện cung cấp lương thực nuôi dưỡng toàn bộ tăng nhân và tu sửa chùa. Câu chuyện ngắn này cho thấy rằng lòng thiện có thể hóa giải oán duyên. Oán hận và báo oán chỉ dẫn đến sự chồng chéo không hồi kết. Vì vậy, nên dùng tâm từ bi, không oán hận và mở rộng lòng khoan dung để hóa giải mọi mối oán.
Tha thứ là cách khiến tâm mở rộng. Trong một lớp học, thầy giáo hỏi các sinh viên rằng nếu có người làm tổn thương các em sẽ tha thứ hay quên đi? Sinh viên đầu tiên trả lời rằng, thưa thầy, em có thể tha thứ nhưng không thể quên. Phần lớn các sinh viên trong lớp có câu trả lời tương tự. Thầy giáo nói rằng, thực ra không thể quên đi chính là không thể buông bỏ được tâm oán hận. Con người thường thất vọng vì có quá nhiều kỳ vọng. Thất vọng lớn thường đi kèm với sự tổn thương khi không được người khác thông cảm. Sự không thể quên khiến con người chìm vào buồn bực, chán nản và sinh ra oán hận. Người ta nói rằng, trước khi đầu thai sang kiếp khác, các linh hồn phải uống canh quên để xóa bỏ trí nhớ về kiếp trước. Điều này có thể là vì lý do đó. Việc hoàn toàn quên đi chính là cách để buông bỏ tâm oán hận. Sự oán hận là điều không cần thiết trong cuộc đời ngắn ngủi. Việc buông bỏ nó sẽ làm cho lòng bạn thoải mái và rộng rãi hơn. Sống trên đời, hãy trở thành người có thể bao dung và tha thứ cho những lỗi lầm của người khác. Những thương tổn từ bên ngoài chỉ như những tảng đá ngầm bên bờ biển, không làm mất đi vẻ đẹp của bọt sóng. Hãy nhớ rằng, biển rộng không than thở mà ôm trọn mọi thứ. Nhà Phật dạy rằng, nếu con người có nợ thì phải hoàn trả. Trong dòng lịch sử và vòng luân hồi, có thể vì chúng ta đã từng làm tổn thương người khác, nên giờ đây người khác lại làm tổn thương mình. Hãy coi đây là cách hoàn trả cho họ. Cổ nhân có câu, tĩnh tọa thường tư kỳ quá, nhàn đàm mạc luận nhân. Nghĩa là ngồi yên tĩnh thường suy xét lỗi của mình, không nhắc đến lỗi của người khác. Đây là cảnh giới chỉ có thể đạt được khi buông bỏ oán hận trong lòng. Người không biết tức giận mới chính là người mạnh mẽ nhất. Trong giới võ thuật có câu, luyện quyền bất luyện công, đáo lão nhất tràng. Nghĩa là luyện võ mà không tu dưỡng nội tâm thì dù luyện đến già cũng chỉ là công cốc. Các cao thủ võ thuật xưa thường chú trọng vào việc tu luyện nội tâm. Tâm tính càng cao thì võ thuật càng siêu việt. Nhưng việc rèn luyện tâm tính và kiểm soát cơn nóng giận khó hơn nhiều so với luyện võ. Những người luyện võ nếu tâm không chính, lòng không ngay thẳng sẽ không chỉ không thể đạt được đỉnh cao mà còn dễ dẫn đến sự tinh thần bất ổn. Trong lịch sử nước Anh có câu chuyện về một võ sư thi đấu với kình địch suốt 30 năm mà không phân thắng bại. Trong một trận đấu, kình địch không may ngã ngửa. Võ sư có cơ hội lấy mạng đối thủ, nhưng ngay lúc đó, đối thủ đã làm một việc khiến võ sư thay đổi quyết định. Trong khoảnh khắc tưởng như sẽ mất mạng, đối thủ đã nhổ nước bọt về phía võ sư. Võ sư lập tức dừng tay và nói với đối thủ, anh đứng dậy đi. Ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục thi đấu. Trong lúc tưởng chừng như không thể tránh khỏi cái chết, nhưng nhờ vào việc giữ được mạng sống, đối thủ của ông không hiểu nguyên nhân. Ông đáp rằng, trong hơn 30 năm qua, ông không ngừng tu luyện tâm tính của mình, không để lòng oán giận ảnh hưởng đến mình trong chiến đấu. Nhờ đó, ông mới có thể duy trì thành tích bất bại suốt nhiều năm. Tuy nhiên, khi đối thủ nhổ nước bọt về phía ông đã cảm thấy sự oán giận trong lòng. Nếu lúc đó ông giết đối thủ, ông sẽ mãi không tìm được cảm giác thắng lợi thật sự cho mình. Nghe xong điều này, đối thủ của ông không chỉ không muốn tiếp tục thi đấu mà còn tình nguyện bái ông làm thầy, trở thành học trò của ông. Khi bỏ được sự oán giận trong lòng, kỹ thuật kiếm thuật của ông đã bước vào một cảnh giới mới, vượt ra khỏi những ràng buộc của thế tục. Chính vì vậy, ông có thể chiến thắng mọi trận đấu. Điều này cũng phản ánh đạo lý trong cuộc sống. Khi một người mang trong mình sự oán giận, họ sẽ mất đi trí huệ, trở nên điên loạn và lý trí bị khống chế bởi cơn giận. Từ đó, mọi việc sẽ phát triển theo hướng bất lợi và chỉ còn lại sự buồn khổ. Chỉ khi có một tâm hồn thuần tịnh, thái hòa và lòng khoan dung, chúng ta mới có thể đạt được trí huệ và kết quả cao nhất trong cuộc đời. Người đại trí, đại huệ là người không oán hận vạn sự, có thể bỏ qua mọi điều và kiểm soát cảm xúc một cách lý trí. Cổ nhân dạy rằng, không dễ nổi giận là dấu hiệu của sự thông minh. Còn người tính tình nóng giận là người ngu muội. Những người có tri thức sẽ không dễ oán giận và khoan dung cho người khác cũng chính là khoan dung cho chính mình. Một người có thể thông qua tu dưỡng bản thân để loại bỏ triệt để sự oán giận mới thực sự là người tài giỏi. Phật gia có câu, kẻ thù lớn nhất của đời mình chính là bản thân mình. Đây là vì thế, giới nội tâm của con người, bao gồm cả tính khí, là thế giới khó chinh phục nhất. Ngày xưa, con người không dễ nổi giận vì xã hội thời đó chú trọng vào việc tu dưỡng. Một người dù có đức hạnh nhưng hay nóng giận cũng bị xem là kẻ thô lỗ và bị xem thường. Gần đây, một số người cho rằng kiềm chế cơn giận có thể ảnh hưởng đến sức khỏe nên họ cổ vũ việc phát tiết ra ngoài. Tuy nhiên,
Đôi khi sự mất kiềm chế có thể dẫn đến huyết áp cao và các vấn đề tim mạch. Vậy nên, việc quyết định có nên tức giận hay không là điều quan trọng. Albert Einstein từng nói, giận dữ chỉ tồn tại trong lòng của kẻ ngu si, có nghĩa là người tức giận đang trừng phạt chính mình vì lỗi của người khác. Tức giận xuất phát từ tâm, vì vậy chữa bệnh cũng phải bắt đầu từ tâm, phải dưỡng tâm để không tức giận. Không tức giận không phải là kìm nén cơn giận, mà là cần xóa bỏ chúng từ căn nguyên. Bởi dù nguyên nhân gây ra cơn giận thuộc về ai, thì cơn giận chỉ làm mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Các bậc tu hành đắc đạo luôn khuyên người ta nên tu dưỡng tâm tính, mở rộng tấm lòng và sẵn sàng bao dung, tha thứ cho mọi việc. Khi làm được như vậy, mọi ức chế cảm xúc sẽ không còn chỗ đứng trong tâm chúng ta và cơ thể cũng sẽ tự nhiên trở nên thanh thản và tự tại. Người có thể nhẫn nhịn thì vạn sự đều tốt lành. Trong thời nhà Đường có câu rằng, người nhân đức có thể nhẫn nhịn được cả những điều mà người khác khó nhẫn nhịn. Người trí tuệ có thể nhẫn nhịn được cả những điều mà người khác không nhẫn nhịn được. Nhẫn nhịn không chỉ là không màng danh lợi mà còn là nuôi dưỡng nhân phẩm. Nhẫn nhịn là chịu khổ, chịu khó nên sẽ được sung túc. Nhẫn nhịn là không hoang dâm vô độ nên không có bệnh tật. Người có thể nhẫn nhịn được thì vạn sự đều tốt lành. Trong cuộc sống thực tế, có người tính tình thô bạo, dễ nổi cơn giận. Nhưng cũng có người hoàn toàn trái ngược, luôn giữ nét mặt hiền hòa, nhẫn nhịn và khiêm tốn. Người có phong thái khiêm cung khi đối xử với người khác sẽ thể hiện được phẩm cách cao thượng và được mọi người kính trọng. Cổ nhân dạy rằng, tu tâm trước tiên phải tu đức, dưỡng thân trước hết phải chế ngự được sự nóng giận. Mặc dù cảm xúc như vui, giận, yêu, ghét là lẽ thường tình của con người, nhưng tức giận luôn mang lại sự đau khổ mà không có lợi ích gì. Cổ nhân nói, nhẫn một lúc, gió êm sóng lặng, lùi một bước, biển rộng trời cao. Một người nếu có thể mang trong mình tấm lòng khoan dung, độ lượng, nhẫn nhịn và không tranh biện thì tự nhiên sẽ tránh xa thị phi, sống một đời tự do, thong dong và tự tại. Lâm Tắc Tử, một quan đại thần nổi tiếng thời Thanh, từng treo trên tường hai chữ chế nộ, kiểm soát sự giận. Trong một lần xử lý công vụ, ông không thể kiềm chế được sự tức giận và đã ném vỡ một chén trà. Nhưng khi nhìn thấy hai chữ chế nộ, ông nhận ra rằng căn bệnh cũ của mình đã tái phát. Ông tự mình dọn dẹp chén trà vỡ mà không cho ai động vào và cảm thấy hối lỗi. Người xưa luôn nhận thức rõ ràng về những tác hại mà cơn giận mang lại. Khi ở cùng người khác, nếu không phân biệt được đúng sai mà chỉ vì không hài lòng là lập tức phát hỏa, thì đó chính là biểu hiện của sự thiếu tự kiểm soát. Vì vậy, những người thường xuyên không kiểm soát được bản thân cần phải nhận thức rõ ràng về căn bệnh của mình và tăng cường tu dưỡng, chú ý kiềm chế cơn nóng giận. Nếu không làm được như vậy, họ sẽ gây tổn thương cho người khác cũng như cho chính mình. Y học cổ đại cũng có phân tích rất đầy đủ và rõ ràng về cơn giận. Đông y cho rằng tức giận sẽ khiến khí huyết hao tổn. Có câu, ức mà chết phản ánh sự thật trong cuộc sống, có không ít người vì tức giận mà thực sự bỏ mạng. Trong Hoàng đế Nội Kinh, phần linh khu có đề cập rằng tất cả bệnh tật sinh ra từ khí và nguyên nhân chính là từ cảm xúc như hỉ, nộ, tức giận, cả ăn uống và thời tiết. Điều này cho thấy từ rất sớm, người xưa đã nhận thức rõ ràng rằng tức giận là một trong những nguyên nhân gây ra bệnh tật. Theo quan điểm Đông y, khi tức giận, khí huyết sẽ tăng áp lên đỉnh đầu, gây ra cảm giác nóng và có thể dẫn đến xuất huyết trong gan. Trường hợp nghiêm trọng có thể dẫn đến nôn ra máu. Nếu chỉ có một chút máu trong gan xuất ra, mức độ nghiêm trọng là nhẹ và có thể giải quyết bằng cách làm giảm cơn giận. Tuy nhiên, nếu sự tức giận được dồn nén lâu ngày, có thể dẫn đến hình thành huyết khối, rất nguy hiểm. Trong cuộc sống, người ta thường nổi giận do tâm lý cá nhân và sự bất mãn với những điều nhỏ nhặt. Nếu một người có thể dưỡng tâm, xem nhẹ công danh lợi lộc và bao dung nhẫn nhịn, cơn giận tự nhiên sẽ giảm bớt và họ sẽ không dễ nổi giận vì những việc nhỏ nhặt. Trong sinh hoạt hàng ngày, chúng ta sẽ luôn gặp những chuyện không vừa ý dễ khiến mình tức giận. Nhưng nếu có thể chuyển hóa cơn giận thành lòng biết ơn và sự ôn hòa, đó chính là đạt đến cảnh giới tinh thần cao thượng. Hãy biết ơn người đã làm tổn thương chúng ta vì họ đã tôi luyện ý chí của chúng ta. Hãy biết ơn người đã khiến chúng ta trượt ngã vì họ đã gia tăng sức mạnh cho chúng ta. Hãy biết ơn người đã trách cứ chúng ta vì họ giúp chúng ta học được sự nhẫn nhịn. Hãy biết ơn tất cả các sinh mệnh, dù là ác duyên hay thiện duyên, vì sự tồn tại của họ đã làm cho cuộc đời chúng ta thêm phong phú. Biết im lặng là trí tuệ và là một cảnh giới cao của tu dưỡng.
Im lặng không chỉ là hành động tạm thời hay sự kiềm chế, mà là một nghệ thuật thể hiện sâu sắc trí tuệ và sự tu dưỡng của một con người. Người ta thường nói rằng học cách nói chỉ mất 2 năm, nhưng học cách im lặng thì phải mất cả đời. Điều này nhắc nhở chúng ta về sự cần thiết của việc im lặng trong cuộc sống. Booker T. Washington, một nhà giáo dục, tác giả và lãnh đạo cộng đồng người Mỹ gốc Phi, đã sống từ cuối thế kỷ 19. Ông là một trong những người Mỹ gốc Phi đầu tiên được mời đến Nhà Trắng. Có một câu chuyện về Washington như sau. Thời đó, phân biệt đối xử với người da đen vẫn rất phổ biến. Một lần, khi Washington và một người bạn da trắng đi trên đường, Washington bị một người da trắng khác khiêu khích và xô ngã xuống đất. Washington bình tĩnh đứng dậy, phủi bụi trên quần áo và không nói gì. Trên nét mặt không hề có vẻ oán hận. Người bạn da trắng của ông rất tức giận và hỏi tại sao Washington có thể dễ dàng tha thứ cho kẻ đã bắt nạt mình như vậy. Washington bình tĩnh trả lời rằng, người nào muốn làm mình bực tức, mình sẽ không để người ấy làm được điều đó. Biện pháp tốt nhất chính là im lặng và không để ý đến họ. Khác với nhiều người da đen khác, Washington không đối đầu trực tiếp với các chính sách bất công đối với người da đen. Ông nhận thức rằng một trong những nguyên nhân chính dẫn đến phân biệt đối xử là do người da đen thời đó còn kém về nền tảng giáo dục và lối sống so với người da trắng. Vì vậy, Washington đã kết nối các cá nhân da đen, hợp tác với những người da trắng có thiện ý và thành lập hàng trăm trường học cùng các tổ chức giáo dục, đóng góp nhiều công sức vào việc nâng cao giáo dục cho người da đen ở miền Nam nước Mỹ. Thái độ nhân sinh của Washington đã khiến ông trở thành lãnh đạo của người da đen ở Mỹ vào cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Trong cuộc đời, sẽ có những lúc bạn nhận ra rằng ngàn lời nói cũng không bằng im lặng. Nhiều tình huống trong cuộc sống yêu cầu chúng ta biết im lặng. Khi bị xem nhẹ, đừng nói lời oán giận, vì việc đó chỉ làm tăng sự xem nhẹ và khiến mối quan hệ trở nên tồi tệ hơn, dẫn đến kết quả xấu. Một người quá chú trọng vào danh lợi dễ bị tổn thương và mất bình tĩnh khi bị xem nhẹ. Thực tế, sự sang quý hay hèn kém của một người không được quyết định bởi tiêu chuẩn mà người đó tự đặt ra. Bình tĩnh, khiêm tốn và không khoa trương sẽ khiến bạn tự nhiên trở thành người quan trọng trong mắt mọi người. Kiềm chế cơn giận và cách xử lý các tình huống. Khi bị nhục mạ, đừng nên nói những lời vô nghĩa. Đời người không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió. Khi bị người khác nhục mạ, nhiều người thường để bụng và suy nghĩ không đúng. Khi cảm xúc bị chế ước, họ dễ có những suy đoán lung tung và thường phát tiết ra những lời vô nghĩa. Vì vậy, khi bị người khác nhục mạ, thái độ xử thế tốt nhất không phải là bất mãn, mà là tự suy xét lại bản thân mình, phân tích khách quan và tìm ra nguyên nhân khiến mình bị nhục mạ. Nếu có thể mỉm cười và đón nhận lời nhục mạ một cách thản nhiên để cho đối phương hả cơn tức giận, thì đó là biểu hiện của một cảnh giới tu dưỡng rất cao. Khi thấy bất công, đừng phát tán tin đồn. Cảm giác bất công của con người trong nhiều trường hợp đều xuất phát từ tâm ghen tị và đố kỵ, như kiểu, tại sao anh ta được mà tôi không được? Đây là một tật xấu phổ biến, không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần mà còn đến sức khỏe thể chất. Nó còn sinh ra lòng thù hận và mong muốn hãm hại người khác. Một người nên nhận thức rằng những gì họ có được là do số mệnh của họ. Khi đối mặt với người hơn mình, không nên ghen tị hay đố kỵ và không nên phao tin đồn để hại người khác, bởi vì thực ra, hại người cũng chính là hại chính mình. Khi được khen ngợi, đừng trở nên ngạo mạn. Khi được người khác khen ngợi, điều đó có nghĩa là bạn đã làm tốt một lĩnh vực nào đó. Nhưng mỗi người đều có điểm mạnh và điểm yếu của bản thân, vì vậy đừng vội kiêu ngạo. Trong cuộc sống, cần những lời khen ngợi, nhưng đừng để sự ngưỡng mộ và tán thưởng của người khác làm bạn trở nên ngạo mạn và tự đại. Nếu nói lời ngông cuồng và kiêu ngạo, bạn sẽ chỉ nhận được sự chán ghét từ người khác và họ sẽ dần dần rời xa bạn. Hãy nhớ rằng, để đạt được thành công, ngoài bản thân bạn ra, còn có rất nhiều sự giúp đỡ từ người khác. Đức Phật dạy cách kiềm chế cơn giận. Theo lời dạy của Đức Phật, chúng ta không nên để mình bị cuốn vào cơn giận, vì cơn giận là liều thuốc độc gây hại cho chính bản thân. Hãy tìm hiểu cách kiểm soát cơn giận theo lời dạy của Đức Phật để luôn sống trong bình an và hạnh phúc mỗi ngày, đồng thời loại bỏ được nhiều ác nghiệp. Đức Phật khuyên nên kiềm chế cơn giận vì tức giận là phản ứng tự nhiên của con người khi gặp điều không như ý. Tuy nhiên, cơn giận quá mức sẽ dẫn đến ức chế tinh thần và khi không kiểm soát được sẽ bộc phát ra những hành động sai trái.
Trong giáo lý Phật giáo, nóng giận luôn bị xem là hành vi không nên khuyến khích. Mặc dù thể hiện sự phẫn nộ có thể làm giảm bớt sự bực bội trong lòng, nhưng cơn giận cuối cùng sẽ mang lại phiền não cho cả người giận lẫn người bị giận. Đức Phật luôn khuyên mọi người không nên nóng giận, dù có lý do chính đáng hay không, vì khi tức giận, tâm trạng con người không đủ bình tĩnh để kiểm soát hành vi và ngôn ngữ. Phật nói, hãy từ bỏ nóng giận, thì phiền não sẽ không đến với các người. Cảm xúc như hỉ, nộ, ái, ố là những cung bậc mà ai cũng sẽ trải qua trong đời. Khi đối mặt với bực dọc và muộn phiền, con người khó mà nở nụ cười mãn nguyện. Trạng thái tinh thần của chúng ta chắc chắn bị ảnh hưởng bởi cảm xúc và ham muốn. Dù bộc lộ cảm xúc là nhu cầu chính đáng, nhưng nên có sự tiết chế, đặc biệt là khi cơn giận là một trong những yếu tố tổn thương nhất. Cơn giận là một tập khí thuộc căn bản phiền não lâu đời, là một trong 3 nguyên nhân cơ bản của khổ đau, tham, sân, si, được gọi là tam độc trong kinh Phật. Nó là nguyên nhân gây ra nghiệp bất thiện và dẫn đến vòng luân hồi sanh tử. Mục tiêu chính của giáo lý Phật giáo là diệt trừ phiền não và mọi khổ đau. Do đó, Phật khuyên chúng sinh từ bỏ cơn giận vì nó là nguyên nhân tạo ra phiền não. Không giận hờn là giữ được bình tĩnh trước những cảnh trái ý. Giận hờn là một tính xấu tai hại, giống như ngọn lửa tàn phá, đốt cháy cả người giận và những người xung quanh. Kinh Hoa Nghiêm có câu, nhất niệm sân tâm khởi, bách vạn chướng môn khai. Có nghĩa là một ý niệm giận hờn nổi lên có thể mở ra 100.000 cửa nghiệp chướng. Câu khác nói, nhất sân chi hỏa năng thiêu vạn khoảnh công đức chi sơn, tức là cơn giận có thể đốt cháy và làm tiêu tan mọi công đức. Phật cũng dạy rằng, nhẫn nhất thời chi khí, miễn bách nhật chi ưu, nghĩa là kiềm chế cơn giận trong một lúc sẽ giúp tránh được phiền muộn trong cả trăm ngày. Tất cả phiền não xảy đến đều do chúng ta không biết dằn cơn giận. Phật khuyên chúng ta nên dùng lòng từ bi và sự ôn hòa để vượt qua phẫn nộ và phải thận trọng với lời nói, giữ cho ngôn ngữ nhẹ nhàng và đúng đắn. Không nên thốt ra những lời nặng nề và thô lỗ làm tổn thương người khác. Phật dạy rằng chúng ta nên bày tỏ nỗi khổ của mình một cách chân thành và thật thà với người mình giận. Chỉ có như vậy mới có thể giải quyết vấn đề. Điều khó nhất là diệt trừ phẫn nộ ngay từ trong tâm. Khi tâm không còn nghĩ đến giận hờn, cơn phẫn nộ sẽ không bộc phát. Khi tập được tính không giận, chúng ta có được đức tính nhẫn nhục cao quý và sẽ dùng tình thương và lòng bao dung để đáp lại mọi tình huống mà người đời cho là đáng giận. Giữ bình tĩnh và kiềm chế cơn giận theo dạy của Đức Phật. Đó là lý do Đức Phật luôn khuyên chúng sanh cần học cách kiềm chế và bỏ qua cơn nóng giận. Ngày xưa, tôn giả Ananda đã hỏi Đức Phật tại sao trên thế gian có người học Pháp mà vẫn gặp bất hạnh. Đức Phật trả lời rằng, một trong những nguyên nhân là họ thường xuyên sân hận và nổi nóng, nói xấu người khác. Trong Kinh Đại Thừa, bản Sanh Tâm Địa Quáng có nói rằng tổn hại do sân hận gây ra còn nghiêm trọng hơn cả một cơn bão bất ngờ. Dù có là Phật Như Lai cũng không thể cứu giúp được. Đức Phật dạy cách kiềm chế cơn giận vốn rất đơn giản. Hãy nhẩm 3 câu này trong tâm, cơn giận của bạn sẽ nguôi ngoai ngay lập tức. Câu đầu tiên là giận là tự hành hạ mình. Người xưa đã quan niệm rằng giận dữ hại thân và khoa học hiện đại cũng chỉ ra rằng khi con người tức giận, các chức năng cơ thể bị ảnh hưởng tiêu cực. Khi tức giận, đặc biệt là khi tranh cãi, bạn có thể cảm thấy đau ở xương sườn, thậm chí cảm thấy khó thở và như phổi sắp nổ tung. Cơn giận khiến tim đập nhanh hơn, mặt nóng đỏ, cơ thể căng lên và có xu hướng co quắp, dễ dẫn đến co rút, nhồi máu cơ tim, tai biến hoặc đột quỵ. Đây là những cảnh báo từ cơ thể nhắc nhở bạn không nên nóng giận. Về mặt tâm lý, tức giận có thể dẫn đến trầm cảm, tự ti và mất tự trọng, gây tổn thương cho tâm hồn. Có thể dẫn đến việc sử dụng các chất kích thích như rượu, thuốc lá, thậm chí ma túy, gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, gia đình và xã hội. Đạo Phật cho rằng giận dữ không mang lại lợi ích gì vì nó gây ra nhiều khó khăn trong đời này và tạo nghiệp bất thiện, kéo theo kết quả khổ đau trong các kiếp sau. Giận cũng làm tâm trí mù mờ, làm giảm khả năng nhận thức đúng đắn các pháp ngay trong thực tại và cản trở việc đạt được giải thoát và giác ngộ. Tại sao có những người dễ nổi nóng trong khi người khác lại không? Có thể là do nghiệp quá khứ của họ quyết định và chúng ta không thể can thiệp gì khi nghiệp quả đã được gieo. Con người có khuynh hướng làm lại những việc giống như những gì mình đã gieo. Kết quả của nghiệp có thể hiện hành khi con người nghiêng về những suy nghĩ bất thiện hoặc bộc lộ cơn giận thông qua hành động hay lời nói
làm tổn thương người khác. Nhiều người tự ngụy biện rằng mình sinh ra đã nóng tính nên việc thể hiện cảm xúc giận dữ là bình thường. Nhưng Đức Phật đã dạy các phương pháp để chuyển hóa cơn giận và tịnh hóa những nghiệp xấu ác do cơn giận gây ra. Do đó, không có lý do gì để cho rằng bạn sinh ra đã như thế và không thể thay đổi được. Cơn giận cũng có thể trực tiếp hoặc gián tiếp làm rạn nứt mối quan hệ mà bạn đã dày công gây dựng bằng cả chân thành. Người phải chịu sự tức giận có thể bị tổn thương tâm hồn hoặc coi bạn là kẻ thù, sẵn sàng lập kế hoạch báo thù. Khi đó, không chỉ người tức giận mà cả người bị nhận những cảm xúc tiêu cực cũng có thể bị đẩy gần hơn đến ranh giới của tâm hồn ma quái. Trong lúc bị tức giận chi phối, con người thường không kiểm soát được bản thân, dẫn đến những hành động sai lầm và phải ân hận, đau khổ, thậm chí là dằn vặt suốt đời. Điều này cũng có tác động tiêu cực đến cuộc sống của những người xung quanh. Đức Phật dạy rằng, trong tâm hồn con người luôn tồn tại nhiều hạt giống đang chờ nảy nở, như hạt giống tức giận, tham lam, từ bi, hòa nhã, hỷ xả. Hạt giống nào được tưới tắm và nuôi dưỡng thường xuyên sẽ sinh sôi nảy nở tốt hơn, trong khi hạt giống không được chăm sóc sẽ yếu dần đi. Câu thứ hai là người khôn không giận. Đức Phật dạy rằng tất cả chúng sinh đều đau khổ từ vô thủy và trong 6 cõi đều bị ngăn trở tâm mê mờ, nhận giả là thật. Do đó, tất cả mọi người và mọi vật đều như nhau và chúng ta đều là những người bình thường bị che mắt. Nổi giận không những không giải quyết được bất bình mà còn trở thành một trở ngại mới trong cuộc sống. Chuyện tốt không phải lúc nào cũng đến với bạn và không phải chuyện tốt gì cũng suôn sẻ. Vì vậy, khi mọi chuyện không được như ý, bạn phải học cách kiềm chế cảm xúc của mình. Đừng tức giận và than vãn. Bạn có thể buồn, nhưng chỉ nên một chút thôi. Napoleon từng nói, một người có thể kiểm soát cảm xúc của mình vĩ đại hơn một anh hùng chiến thắng một thành phố. Mọi người đều sẽ trải qua bất hạnh và thử thách trong cuộc sống. Hoặc là bạn bị thất bại nhất thời làm bạn gục ngã, hoặc là bạn đối mặt với nó một cách tích cực và vượt qua. Chỉ khi có đủ tập trung và sức bền trong cuộc sống, đối mặt với khó khăn và vất vả từ thế giới bên ngoài, hoặc không ngừng tích lũy năng lượng tích cực, nâng cao năng lực và rèn luyện sở trường, bạn mới có thể vững như cây tùng, cây bách, chống chọi với bão tố của cuộc đời. Cây tùng và cây bách đứng hiên ngang trên đỉnh núi, và khi cơn bão quét qua, hai loài cây này uốn cong thân mình theo gió để không bị gió làm gãy. Cuộc sống áp lực khiến chúng ta đôi khi rơi vào trạng thái cáu giận hay bực tức. Và khi đó, chúng ta thường ít suy nghĩ thấu đáo về các quyết định hoặc hành động tiếp theo, dễ mắc sai lầm, dẫn đến những hành vi tổn thương cho người khác và chính bản thân mình. Khôn ngoan trong việc kiềm chế cơn giận. Người trưởng thành nên biết rằng có một loại khôn ngoan gọi là không tức giận. Cuộc sống này luôn thay đổi, và một người khôn ngoan chân chính là người có thể giữ bình tĩnh khi gặp sự việc. Họ không tức giận, không suy nghĩ buông bỏ, không hỗn loạn và không vướng mắc, duy trì tâm thái bình yên để có thể thoát ra khỏi mây mù và bước tiếp. Cổ nhân đã dạy rằng, việc giữ lời giận trong lòng mà không nói ra không phải vì khiếp sợ, mà là do người đó biết suy nghĩ trước sau, tâm điềm tĩnh. Chỉ những người khôn ngoan mới biết cách xử lý cơn tức giận của mình bằng cách này. Khi tức giận, không ai có thể làm chủ tình hình như khi ở trong cơn bão. Người khôn ngoan hiểu rằng khi tức giận, càng cần phải giữ im lặng. Một lời nói ra không thể thu lại, giống như ném một viên đá nặng vào người khác, không chỉ tổn thương người khác mà còn hại chính bản thân mình. Do đó, cần suy xét cẩn thận trước khi nói điều gì. Những gì bạn không muốn nghe cũng đừng nói với người khác. Tu dưỡng đạo đức bắt nguồn từ việc tu khẩu, tâm sáng sẽ giúp bạn nghĩ đến cảm nhận của người khác và lựa lời. Người có sự tu dưỡng may mắn sẽ tự tìm đến. Câu thứ ba là tám gió thổi chẳng động, ngồi vững tòa sen vàng. Câu này xuất phát từ câu chuyện giữa thi hào Tô Đông Pha và thiền sư Phật Ấn vào thời kỳ Tống cuối thế kỷ 11. Tô Đông Pha là một thi sĩ danh tiếng, không chỉ nổi tiếng với thơ mà còn là một nhà nghiên cứu Phật học uyên bác. Ông rất tự hào về văn chương và kiến thức Phật học của mình và có mối quan hệ gần gũi với thiền sư Phật Ấn. Một ngày, khi đến thăm Phật Ấn, ông đã phải chờ đợi rất lâu vì lý do Phật sự. Trong thời gian chờ đợi, ông viết một bài thơ có câu: Thiên trung hào quang chiếu, đại thiên bát phong suy bất động, đoạn tỏa tử kim liên. Có nghĩa là cúi đầu lễ pháp vương, phương tỏa sáng hào quang, tám gió thổi tâm không động, ngồi nghiêm trên đóa sen vàng.
Bát phong ám chỉ những sự kiện làm đảo lộn cuộc sống con người. Nếu tâm không bị những sự kiện này làm lay động, cuộc sống sẽ bình yên. Cuộc sống con người thường dao động và thể hiện cảm xúc rõ rệt trước những biến cố thuận nghịch. Khi gặp lợi, người ta vui mừng hớn hở. Khi gặp khó khăn, người ta buồn bã tiếc nuối. Khi bị chỉ trích, người ta khó chịu. Khi được khen ngợi, người ta vui thích hài lòng. Khi bị chế giễu, người ta bực tức. Khi được tán dương, người ta hả hê. Khi gặp trở ngại, người ta đau khổ, thống khổ. Khi mọi việc thuận lợi, người ta mừng rỡ vui vẻ. Cuộc sống của con người hiếm khi bình yên vì luôn bị những sự kiện này chi phối. Do đó, để đạt được hạnh phúc và an vui, chúng ta cần giữ vững tâm ý khi đối mặt với những biến cố này. Theo Kinh Phật, một người Bà La Môn đã đến gặp Đức Phật với tâm không bình an và nói những lời tục tĩu. Sau khi bình tĩnh lại, Đức Phật hỏi người đó, nếu bạn tặng một vật cho người khác mà họ không nhận, vật đó vẫn là của bạn chứ? Người Bà La Môn trả lời rằng, vật đó vẫn là của tôi. Đức Phật nhấn mạnh rằng, Ngài không chấp nhận sự xúc phạm của bạn, và lúc đó người này mới cảm thấy xấu hổ. Điều khó nhất là diệt từ trong lòng. Khi ta không còn giận dữ, sự nóng giận sẽ dần dần tan đi. Chúng ta nên đối xử với mọi tình huống mà người khác cho là đáng giận bằng tình thương và lòng khoan dung. Bằng cách này, cuộc sống sẽ tự nhiên thanh thản và dễ chịu hơn rất nhiều. Nhẫn nhục theo giáo lý Phật giáo là cách tu để hóa giải sự tức giận, từ đó thoát khỏi những đau khổ và khó chịu trong tâm hồn để đạt được sự an lạc tự tại. Nhẫn nhục không phải là sự đè nén hay trốn tránh, mà là một liệu pháp điều tiết và cân bằng trạng thái tâm lý. Khi đạt đến mức độ cao nhất, nhẫn vô khả nhẫn, tức là nhẫn mà không phải nhẫn, vì lúc đó người ta đã gạt bỏ hết những yếu tố tiêu cực. Bất kể môi trường bên ngoài thế nào, trong tâm hồn đều sẽ nhẹ nhàng và yên định. Đối với người thường, cần phải luôn tâm niệm rằng tức giận đối với bản thân là điều không được chấp nhận, vì nó gây ra những nhân duyên ác, dẫn đến đau khổ và buồn phiền, và đôi khi là hậu quả khó lường mà hối hận cũng không kịp. Nhẫn nhục thực chất là đang làm lợi cho chính mình và những người xung quanh, tạo ra nhân duyên tốt cho tâm hồn thanh thản và vui vẻ. Xem sự tức giận của người khác hoặc nghịch cảnh xảy đến với mình là yếu tố giúp mình thực hiện chữ nhẫn, hoàn thiện bản thân, tích thêm phúc đức và thiện căn để cải thiện vận mệnh. Chỉ khi nào thực sự có những thay đổi về mặt quan niệm như trên, chúng ta mới có thể quyết tâm thực hiện theo những phương pháp dưới đây. Tuy nhiên, nói thì dễ, làm thì khó, nên phải thường xuyên luyện tập, không nên nóng vội vì việc này không thể đạt được ngay lập tức. Phương pháp hóa giải tức giận. 1. Tập trung vào mặt tích cực. Mỗi sự vật hiện tượng tồn tại đều có lý do của nó và đều có hai mặt tốt và xấu. Khi bạn gặp phải thứ mình không thích, hãy bình tĩnh quan sát mặt tốt của nó để xóa đi cảm giác ghét bỏ. Nếu trong lòng đang có cảm xúc phức tạp, tức là nửa thích nửa không thích, thì nên phân tách riêng biệt hai cảm xúc này để đánh giá một cách công bằng, sau đó mới quyết định từ bỏ hay chấp nhận. 2. Nhìn nhận một cách khách quan. Khi gặp một người có điểm nào đó khiến ta không thích, người ta thường có tâm lý phủ nhận hoàn toàn người đó. Thực ra, dù con người có xấu đến đâu, họ vẫn có những mặt tốt, không thể hoàn toàn xấu 100%. Nếu chỉ dựa vào hiện tượng bên ngoài để phủ định hoàn toàn người đó là một suy nghĩ sai lầm. Khi bạn nghĩ như vậy, bạn sẽ có sức mạnh để tiêu diệt sự tức giận. Bài học ở đây là nhìn nhận một cách khách quan, tập trung vào hướng tích cực để nhanh chóng cân bằng trạng thái tâm lý, giúp cơn tức giận nhanh chóng tiêu tan. 3. Tự phản chiếu và quan sát. Khi có ý nghĩ tiêu cực dẫn đến tức giận, chỉ cần cảm nhận nó và nhận thức điều gì thực sự đang đến với mình. Ví dụ, nếu ai đó nói một câu khó chịu khiến ngọn lửa nóng bốc lên trong người, trước hết bạn cần nhận thức điều đó. Quan sát nó và đánh dấu nó bằng lời nói như tức giận đang đến. Sự tức giận thực chất là phản ứng của bạn đối với câu nói và những suy diễn về động cơ của người đó. Bạn không tức giận vì câu nói cụ thể, mà vì những điều đang suy diễn đằng sau câu nói đó. 4. Thay đổi quan điểm. Hãy nhìn nhận sự tức giận một cách tích cực hơn. Nếu tức giận quá lớn, khiến bạn khó lòng tĩnh tâm, áp dụng cả hai phương pháp trên để đối trị. Đợi cho cơn nóng giận của đối phương qua đi, sau đó tiếp cận vấn đề một cách nhẹ nhàng và trên tinh thần xây dựng chủ động. Hãy nhớ rằng, tức giận có thể tự biến mất nếu bạn không tiếp tục nghĩ đến nó. Khi bạn đã biết được điều này, lần sau khi tức giận, hãy theo dõi cảm giác đó. Chỉ cần bạn không tiếp tục suy nghĩ về nó,
cơn tức giận sẽ nhanh chóng hạ nhiệt. Kiểm soát sự suy diễn của mình là chìa khóa. Tự hỏi mình, việc tiếp tục suy diễn theo chiều hướng tiêu cực có ích lợi gì không? Nếu không, bạn chỉ đang tự đem đến sự tức giận và đau khổ cho bản thân. Khi không còn suy nghĩ tiêu cực, sự tức giận sẽ tự biến mất. Nếu cần thiết, hãy thay đổi hình ảnh của người bạn không thích thành một hình ảnh hài hước nhất của họ để giảm bớt sự tức giận. Cuối cùng, hãy áp dụng cả hai phương pháp trên để giải quyết cơn tức giận. Điều quan trọng là tiếp cận vấn đề một cách nhẹ nhàng và chủ động sau khi cơn nóng giận của đối phương đã qua đi. Tạo cơ hội để người khác hiểu mình. Để người khác hiểu mình, trước tiên bạn cần gạt bỏ cái tôi cá nhân trong bất kỳ mối quan hệ nào. Bạn phải tự đặt ra một nguyên tắc. Nếu bạn đúng, bạn không cần tức giận vì chỉ cần một lời giải thích nhẹ nhàng có thể giải quyết vấn đề. Nếu bạn sai, bạn không có quyền tức giận vì tức giận chỉ khiến bạn lún sâu vào vòng xoáy sai lầm. Thay vào đó, hãy chuyển hướng thái độ, nuôi dưỡng lòng nhân từ. Khi bạn tức giận, hãy ngay lập tức chuyển hướng suy nghĩ đến những điều có ý nghĩa, những khoảnh khắc vui vẻ trước đây trong cuộc sống, hoặc nghĩ về người thân, những người bạn yêu quý nhất. Làm như vậy, bạn sẽ nhanh chóng nhận ra cảm giác tức giận giảm dần và không còn những suy nghĩ tiêu cực nữa. Giống như khi tham gia giao thông, nếu bạn nghĩ về người thân, bạn sẽ nhẫn nhịn hơn, không vượt đèn đỏ, không phóng nhanh và tập trung cao hơn. Vì niềm vui của bạn cũng là niềm vui của những người bạn yêu quý. Bạn nên suy nghĩ rằng nếu người thân của bạn biết bạn đang tức giận, họ chắc chắn sẽ không vui lòng. Khi gặp nghịch cảnh hoặc những điều không như ý, hãy ngay lập tức nghĩ rằng tình cảnh hiện tại của bạn chẳng thấm tháp gì so với người khác. Điều này có nghĩa là bạn vẫn là người may mắn và hạnh phúc hơn nhiều người khác. Vì vậy, chẳng có lý do gì để bạn không hài lòng và phải tức giận vì tình cảnh hiện tại. Nuôi dưỡng lòng nhân từ. Dùng năng lượng của lòng nhân từ để xóa bỏ sự tức giận và làm cho nó tan đi. Khi năng lượng này dâng lên, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng, thoải mái, tinh thần vui vẻ và hoàn toàn dễ chịu. Nếu ý nghĩ này được thể hiện qua hành động từ thiện, những người thường xuyên nổi giận sẽ nhận ra rằng tần suất những cơn tức giận của họ giảm đi rõ rệt. Nhẫn nhục đối với thiếu niên tuổi trẻ. Khi một người mắng mỏ hay xúc phạm bạn, hãy quan sát ưu điểm của người đó để nuôi dưỡng lòng nhân từ. Trong trường hợp không thể tìm thấy ưu điểm của người đó, bạn nên tin rằng tất cả những lời nói, hành động và ý nghĩ của họ chỉ đang tạo ra nhân duyên xấu. Họ sẽ rơi vào con đường ác đạo, chịu nhiều bi kịch và bị luật nhân quả báo ứng trong tương lai. Hoặc bạn có thể nghĩ rằng bản tính của họ vốn đã dễ nổi giận, nên mình không cần tức giận vì bản tính của họ đã như vậy. Nếu một người bình thường có tính cách rất hiền lành, nhưng hôm nay họ tức giận với bạn vì một lý do nào đó, bạn cũng không cần phải tức giận, vì bản tính của họ vẫn là lương thiện. Chỉ là hôm nay có nhiều điều khiến họ không ổn định. Suy nghĩ tích cực. Quan niệm của Phật giáo cho rằng cuộc sống vốn đã đầy đau khổ và nỗi buồn tồn tại khắp nơi. Bạn không thể thoát khỏi nó dù đi đến đâu. Nếu bạn muốn tìm một người mãi mãi không thay đổi, vĩnh viễn yêu thương, phục tùng, không phản bội và không làm bạn buồn thì thực sự rất khó. Nếu không tìm được, cuộc sống sẽ không trọn vẹn. Nhưng đau khổ trong triết lý Phật giáo lại là điều quan trọng vì chính nó giúp chúng ta rèn luyện và trưởng thành hơn. Khi can đảm đối mặt với những nghịch cảnh, chúng ta sẽ trở nên kiên cường hơn. Thái độ đối mặt với đau khổ. Theo quan niệm của Phật giáo, không ai được phép trốn tránh đau khổ và cũng không chấp nhận việc oán trách. Thái độ đối mặt với đau khổ và nghịch cảnh là điều quan trọng nhất. Nếu bạn luôn nghĩ rằng nghịch cảnh không phải là khó khăn như mình nghĩ, thậm chí cho rằng nó không tồn tại, bạn sẽ dễ dàng vượt qua. Ngược lại, nếu bạn oán trách, bạn sẽ càng đau khổ hơn vì sẽ không có suy nghĩ dẫn đến hành động để vươn lên. Bạn sẽ rơi vào trạng thái tức giận và đau khổ, kham nhẫn của thiên nhiên. Theo Phật giáo, nghịch cảnh chính là một liều thuốc tốt. Trong hoạn nạn luôn tồn tại sự giải thoát. Vì vậy, không có lý do gì để tức giận. Nếu con người có thể trưởng thành trong nghịch cảnh và coi nó là nguồn nguyên liệu không thể thiếu để trưởng thành, mọi thứ sẽ thuận lợi hơn. Nếu bạn luôn nghĩ rằng mọi thứ phải tốt đẹp, mọi người đều phải yêu quý bạn, không có ai phản bội bạn, bạn sẽ luôn gặp rào cản và thất vọng không lường trước được. Khi đó, bạn không sẵn sàng đối phó và càng dễ rơi vào trạng thái tức giận và đau khổ. Nếu bạn đã chuẩn bị từ trước khi gặp nghịch cảnh,
bạn sẽ thấy nhẹ nhàng hơn và sẵn sàng để giải quyết một cách hiệu quả. Khi bạn và ai đó xảy ra xung đột, đầu tiên hãy suy nghĩ về nguyên nhân bắt đầu từ đâu. Nếu bạn đổ toàn bộ trách nhiệm lên người khác và muốn họ thay đổi, điều này rất khó thực hiện vì bạn không thể kiểm soát tâm hồn và ý nghĩ của họ. Muốn thay đổi, bạn chỉ có thể thay đổi chính mình. Khi bạn nhận ra nguyên nhân từ phía mình và tự thay đổi, bạn có thể cải thiện mối quan hệ với người khác. Nếu bạn chỉ hy vọng người khác thay đổi, bạn có thể mãi chờ đợi, mãi bị bó buộc trong sự tức giận và đau khổ. Hãy chuyển hướng chú ý từ lỗi lầm của đối phương sang cải thiện suy nghĩ và hành vi của chính mình. Điều này giúp bạn thoát khỏi sự tức giận và đồng thời cải thiện bản thân trong nghịch cảnh. Triết lý của Phật giáo luôn mang tính xây dựng, khuyên chúng ta không nên chìm đắm trong cảm xúc mà hãy xem xét những gì mình có thể làm. Liệu mình có thay đổi được hay không? Vì vậy, Phật dạy rằng đừng nhắc đến lỗi lầm của người khác. Thay vào đó, hãy quan sát những điều mình đã làm hoặc chưa làm được. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh Audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ những video tiếp theo về các triết lý sống, bài học cuộc đời và những giá trị bền lâu. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp để cuộc sống này trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.